nhóm lửa nhé Thành Văn nhé. Kệ chứ cứ vứt ở đấy mà. Cứ vứt ở phản của người ta. Đi chợ thương mại đi chứ cũng cần phải dưới đi. Cái chỗ cây ra gần đến đầu cuối gần đến cầu vồng. Sau lại gần đến cầu vồng. Cây ra đấy có đây nhá. Mới tươi này, thịt dẻo tươi này. Vừa thịt lót xong cái xong luôn. Mình làm giò này phải thịt tươi vừa mới thịt xong, như nếu mà thịt chết thì là không được đâu. Sang đám đây. Làm xong đi đem sang nữa. Mình mới làm đã có đám người ta đặt rồi nhỉ. Đám này ăn tận 150 mâm cơ. 140 à? Nhiều cái chứ. Quá đông. Thường những đám này ở bên mình đây chỉ có khoảng độ 100 mâm này. Đây là 140 mâm nhiều. Em 40 mâm là ăn ngày hôm nay ơi này. Không nắm rõ chắc là thế thì người ta đặt trong ngày hôm nay thì
Nếu mà 140 mâm thì thành ra từ hôm dựng dạp cho đến hôm ấy là phải tầm thành gần 200 mâm. Kinh ấy, đùng. Thế thì giò mình cứ làm chất lượng ngon này rồi, sau này những cái đám người ta đặt nó thành mối nó quen, nó đặt mình hết mà. Làm thật lòng mình làm thật ngon. Giao xong rồi về anh có đi làm Có, ra xong rồi cũng phải đi làm nhé. người ta đấy. Cũng ra công trường. Ra công trường kiểm tra chứ bây giờ mình mấy công chỗ làm cái này mà không kiểm tra sát sao đoạn nó lựa thế nào bằng tiếng mất hết khách. Anh phải đến xem là các bác cái làm các hàng xóm chắc là ăn rau trứng lợn. Nhà bác chăn nuôi mấy con lợn sáng nào cũng dậy sớm để đón rau lúc ráng nó lợn. Khó. Khó thật đấy. Mình có chuồng chăn được. Nhưng mà vớt sợ em vớt thì làm vất lắm. Bởi mình làm nghề này rồi còn phải ở ngoài chợ mẹ già ồ chân vất quá mình không kham hết được việc. Xoay nguyên cái làm giò mà khách hàng ta đặt nhiều là mình làm túi bự cả ngày. Chăn nuôi thêm thôi. Bác ấy thì làm đậu. Có bác làm đậu. Cái này bác làm ít đậu bác bán ở chân thì kim bác sẵn cái bã đậu còn dư ra đấy. Bác làm rau rồi thành để chân nuôi chứ bỏ nào cũng bã đậu phí. Thịt dẻo này. Thịt người ta mới thịt xong ấy đem luôn, thịt làm giò phải làm dẻo này nó mới ấy là làm mà thịt mà để lâu thì làm giò hỏng giò không làm được đâu, làm phải thịt tươi mới luôn đấy. Làm mới ngon. Thịt xay nó mới dẻo giò được. Thịt mà thịt lâu rồi để cũ rồi là không xay được, xay là nó không dẻo được. Anh lúc mình mẹ thái nhá. Lúc này nó cho xay thì đừng thái không muộn đấy.
À, hôm nay đầu tháng đấy phải không? Đồng nghiệp mới ra buôn bán với nhau ở chợ. Có ai bảo gì? Các chị nói vui vẻ đi. Vâng. Chị đâu? Chị vui. Chợ buôn các bạn bán có phường nên là ra đấy này nhiều vui vẻ mà. Chị vui chứ. Mỗi cây giò này 5 mâm này. Vâng. Anh ngồi chỗ đấy mát không nhỉ? Được, em ngồi được mà, không thấy nóng đâu. Anh bưng. Làm chợ này làm bao nhiêu cân? Nhiều hơn để còn Hôm nay mùng 1 cân mua nhiều vậy nhỉ? mai em có hàng 50 ngày. 50 ngày thì không nhiều. Không chỉ làm mát thôi. Nó mọc thôi á. Nó không ăn giò. Không. Mình mọc cái tông. Cũng lấy nhiều. Và nghiệm ấy. Và cái này nghiệm cái đặt mấy cân giò để đi Hà Nội. À các bạn đi Hội Thảo à? Giò này mà đi xa thì đi Hội Thảo như du lịch thì đi chơi đi ăn nó cũng tiện.
đồ ăn chín các chuyện nó ngon. Hôm trước bà đi bà cũng lấy rồi. Xong các chị ăn thì các chị bảo ngon ấy. Thế là mai bà đi thì chị lại lấy tiếp. Thôi mình cứ làm sao cho uy tín cho ngon lành, để lợi nhuận nó ít nhưng mà bù lại cái số lượng nó được uy tín thì sau này người ta đặt hàng nó nhiều. Bà lấy 2 cân giò, phim chả. Đây này, cái các cụ đi đông vậy nha. Đông đi tận là 25 người. Đây. Thế bà bảo hội nghị đấy tận 3.000 người. Cái đó khắp nơi. Cái hội nghị thường thường này. Có các cụ lấy xe tận nơi đón như. Đó. Xe để chỗ chọn tập trung ở đấy. Các cụ có đi phết nhỉ, đấy các cụ hay đi đấy nhá. Và hôm trước cũng đi rồi. Đấy chưa phải mùa lễ, đúng mùa lễ đình lễ chùa thì các cụ đi đông lắm. Vui khỏe quá ít mà. Bây giờ các cụ già đâu làm gì đâu, đi chơi là đi đâu giờ khỏe rồi đi sống vui vẻ. Đi thế là khỏe lắm. Đúng rồi. Khỏe đi bây giờ. Mấy khán giả bảo em là biết đi xe máy đấy. Và về Anh dạy thì em mới đi. anh bảo em thông minh lắm, chỉ dạy có một ngày là đi thạo rồi. Anh hôm trước anh bảo là anh trả lời với khán giả, anh bảo mấy nữa anh sẽ dạy em lái xe ô tô để em tự do muốn đi đâu đi. Tập lại hố đó. Tốt cái gì? Xe máy thì em đi được. Được, anh dạy em lái xe ô tô rồi em đi đâu có tự do, thích đi đâu đi. Tiện. Mấy khán giả hỏi luôn, cả mình biết đi xe máy thôi. Và học thì biết chứ có gì. 2 ngày. Ngày, có ngày ơi, anh dạy em có ngày đâu mà hai. Ngày 2. Một ngày. Dạy được bao nhiêu tiền xăng. Em thông minh ấy. Học Bố là để học chứ anh còn nếu không học thì đi. đi chợ thì phải đi xe máy, đi chở đồ đi được kia. Như không học thì sao chở đồ đi. Nhưng mà em vẫn là người thông minh như người khác mà làm nghề này, học ra có những người học hàng tuần mới biết cái cách làm. Thì mẹ dạy cho em có 2 buổi em đã biết rồi, 2 ngày em đã biết rồi. Xe máy này hướng dẫn cho có tí ấy, đã biết rồi. Đấy là sự cố gắng nhá. Anh cho cái này vào đây. Đây anh ơi, cho cái này vào nồi đen. Để cho vào luôn à? Vâng, đủ một lượt rồi đấy. Cho cái lượt cũ kia lên trên này em nhá. Ừ. Đấy, cho lên trên để nhóm luôn đi cái bếp bên cạnh đi.
xong chưa anh? Xong rồi. Đi cho anh bây giờ nó vướng đường không ra được, đang tắt đường không ra được, cái này ra thì cho xe. Đấy em mượn xe ở đầu ngõ vậy đây. Xe máy để ngoài đầu ngõ à? Vâng. Ủa, người ta đang bớt tắt đường mà. Đấy xong anh mang sang cho em nhá. Anh em tăng đám cưới cho. Vâng. Được rồi, cứ Dịch sang đây. Được rồi. đây thì Được rồi, đi. Đấy em dắt đi để em giữ. Có quần áo đồng phục đi học rồi, quần áo này chỉ là đi chơi thôi. Cô tặng hai bạn nhá, để kèm đi học nhá. Cảm ơn mẹ. Ngon đấy. Cảm ơn nha. Được lắm. Cố gắng học nha. Hôm nào cô lại mua quà đây ra. Nhưng với mẹ con có việc gì đây? Hôm em mua cho con cái áo anh ạ. Thế á? Vâng. Còn hôm khác thì em sợ em lại mua cho con cái quần. Gửi cho con đi học. Cái mua quà cho các con mua cho anh cái gì ạ? Anh để hôm khác nhé. Thì hôm nay ở chỗ đấy anh chỉ thấy quần áo của con trẻ nó đẹp thôi. Còn đồ của anh thì để hôm khác anh mua. Này bán hết hàng không? Chứ hết rồi là con mèo con này đẹp không?
đẹp. Bạn Nghĩa thích Nghĩa là thích con mèo này. Nghĩa thích mèo con. Mèo mèo. Thích mèo con lắm. Mèo mèo, để anh Nghĩa chăm nhá. Anh Nghĩa chăm em nhá. Anh Nghĩa chăm. Đợt này mình thấy mẹ như là lớn lên rồi. Chắc là cũng mới đi viện rồi. Đấy mẹ tôi đi viện về người nó yếu yếu thế đấy. Giờ em mua thêm cái thuốc bổ. Xem mua thêm thuốc bổ hay là xong rồi hay thuốc bắc nhỉ, thuốc bắc xong về hầm cho mẹ ăn. Để em xem Hỏi mẹ năm xem. thì em sẽ mua thuốc bổ. Thôi chắc nghỉ ngơi đi xong mới đi em ạ. Nghỉ ngơi xong rồi chiều vẫn chợ chứ không phải thầy mệt.